Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, người ta vẫn thường nói miệng đời là thứ khó tránh nhất. Đôi khi điều khiến con người ta đau khổ không phải là những sóng gió từ cuộc sống, mà là chính từ những lời bàn tán đồn đại không ngừng của miệng đời. Nhất là người phụ nữ, dù có mạnh mẽ đến đâu, đôi lúc cũng không tránh khỏi bị tổn thương bởi những lời nói cay nghiệt của xã hội, phải chịu đựng bao nhiêu điều tiếng xung quanh mình. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Miệng đời của tác giả Bích Lương. Xin chúc quý vị có những giây phút nghe truyện thật vui vẻ, ý nghĩa. Đừng quên nhấn đăng ký, chia sẻ và bình luận dưới video bên dưới để ủng hộ Lúa Vàng nhé. Còn bây giờ dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Buổi chiều cuối năm, những cơn gió lạnh từ cánh đồng tràn về, mang theo mùi hương cỏ cây mộc mạc. Tôi trở về làng sau bao năm xa cách, và như đã thành lệ, mẹ tôi lại hối hả đôn gấp siêu nước để pha trà mời khách. Lũ bạn cùng lứa ở làng nghe tin tôi về đã vứt hết công việc sang một bên, giao lại cho vợ để chạy đến nhà tôi. Mấy thằng cười nói rôm rả: "Ui rồi, phải sang ngày lâu lắm mới gặp lại ông Bảo." Chúng tôi ngồi quanh chiếc bàn gỗ cũ kỹ, nơi mà ngày bé cả đám thường tụ tập. Tôi pha trà, từng lá chè tỏa ra mùi thơm thoang thoảng, nước chè xanh sánh, ấm nóng. Tôi nâng chén nhấp từng tí một, và mấy đứa bạn cũng làm theo, chép miệng thưởng thức. Không ai dám uống ực như rượu quê. Sau một hồi nịnh nọt, mấy thằng trầm trồ: "Ai da, ông Bảo thật khéo chọn, chè này đúng là hảo hạng. Nước ngọt đầu môi, thơm tận trong ruột." Từng hơi thuốc Hà Nội mỏng tang tỏa ra, tàn trắng bong rơi xuống, tạo nên một không khí yên bình của buổi chiều quê. Thằng Ba lúc này nhìn tôi trịnh trọng: "Này ông, biết chuyện gì chưa? Con mẹ Ngân ngủ lang với thằng Tùng đấy, bụng lùm lùm đến nơi rồi." Thằng Cường cười hề hả, hấp cạn chén trà rồi đặt xuống bàn cạch một cái rõ to, giọng ra vẻ trịnh trọng: "Có khi phải 5 tháng rồi đấy, giáo viên mà, quần âu áo thụng, kiểu cha đạo là phải xem xét kỹ lưỡng." Thằng Tân bị gù lưng vì bệnh khớp ngồi cạnh tôi nói thêm: "Em có thấy gì đâu, hôm qua em gặp chị ấy ở chợ sàn, đi sát lại nhìn mà chả thấy gì cả." Chúng đùa cợt một lúc rồi im bặt, để lại mình tôi chìm vào suy nghĩ. Trong lòng miên man những ý nghĩ lạ lùng. Chị Ngân hơn tôi 10 tuổi, là giáo viên trường cấp 2 của xã. Chồng chị là anh Lực, trước kia từng học ở Liên Xô, sau này về dạy ở một trường đại học ngoài Hà Nội. Những dịp hè anh Lực về, chị Ngân cũng nghỉ dạy. Những đêm hè chúng tôi thường ngồi với nhau kể chuyện làng, chuyện xóm, chuyện người dân. Có hôm chị Ngân giang lạc, chúng tôi ngồi uống rượu, bóc lạc tí tách, nghe chị kể chuyện cười khanh khách. Hai hàm răng chị đều tăm tắp như hai hàng ngô nếp. Những ngày hè như thế, bao giờ tôi cũng ở nhà chị đến rất muộn. Khi làng xóm đã tắt đèn, rượu quê ngấm vào bụng, tôi lần đi trong không gian yên ắng mới thấy yêu cái làng quê nghèo sơ xác của mình đến mức nào. Cứ thế 3 tháng hè, anh Lực về, chúng tôi hầu như đêm nào cũng chơi ở nhà chị Ngân. Chị Ngân và anh Lực sống với nhau rất tình cảm, có 2 mặt con, cuộc sống tưởng như êm đềm, không mảy may chuyện gì. Vậy mà giờ đây, nghe tin chị ngoại tình với anh Tùng hàng xóm, quả là điều khó tin. Tối hôm đó tôi quyết định sang nhà chị Cúc, chị gái của anh Lực. Chị Cúc có đứa con gái tên là Lan, từng nhờ tôi phụ đạo môn toán để thi vào trường sư phạm. Biết tôi thân thiết với anh Lực, chị Cúc coi tôi như em trai. Lúc thì gọi chú, lúc thì gọi cậu, rất thân tình. Vừa bước vào nhà chưa kịp ngồi xuống, chị Cúc đã hỏi ngay, giọng dằn từng tiếng: "Thế thằng Lực có về với chú không?" Tôi lúng túng đáp: Em tưởng anh ấy về hôm chợ Viên 25 rồi. Em có đến trường rủ anh ấy cùng về tàu nhưng không gặp." Chị Cúc nghe xong có vẻ vui hơn một chút, nhưng rồi lại lặng đi, cúi đầu, giọng thin thít, eo éo như người đang bị cảm cúm: "Tôi thương thằng Lực quá đi.
Nước ngoài về được bao nhiêu nhét vào váy vợ hết. Mấy chị em gái bọn tôi nhổ cả cùn móng tay thay mẹ nuôi em ăn học, mà nó về chẳng được một tấm vải may áo. Vợ nó xóm hết, giờ lại choai choai học cao để làm gì hả trời. Tôi nghe mà hoang mang thực sự, tưởng rằng chị Cúc đã khô nước mắt sau những năm tháng khóc thương chồng chết bom thời chống Pháp. Ai ngờ chị vẫn còn dành nước mắt để khóc cho thằng em mình. Nhìn tôi ngơ ngác im lặng, chị gọi con gái: Lan ơi, Lan, con ra đây nói cho chú Bảo biết, kẻo chú lại nghĩ mẹ là điêu thuyền ác khẩu. Tiếng gọi của chị Cúc vang lên, lẫn trong tiếng gió lạnh của một buổi chiều muộn. Những cơn gió đầu năm như chạm vào tâm can, khiến tôi chợt nhận ra cuộc sống ở làng quê này, dù yên bình, cũng chất chứa bao nhiêu nỗi niềm thầm kín, biết bao nhiêu chuyện chưa tỏ tường. Cái Lan, con gái chị Cúc, giờ béo đẹp hơn trước rất nhiều. Nó hiện là giáo viên dạy cùng trường với chị Ngân. Nó kể: Hôm buổi trưa, cháu ra tìm cái Ngọc để cho nó mấy bắp ngô. Cửa nhà mợ đóng kín khóa trong. Cháu gọi mãi mà không thấy mợ ra mở cửa. Lúc mợ chạy ra, cháu thấy đầu tóc mợ rối bù. Cái Ngọc lại không có nhà. Cháu đã nghi rồi. Vào nhà một lúc, cháu để lại mấy bắp ngô cho con Ngọc rồi về. Mợ cứ giữ cháu lại, bảo để mợ đi gọi cái Ngọc cho. Cháu tức quá nên bỏ về. Đi được một quãng, cháu ngoảnh lại thì thấy tay Tùng từ hướng sau nhà mợ đi ra. Hắn mặc quần dài sắn móng lợn, áo may ô, nhìn cháu cứ lấm la lấm lét. Chị Cúc ngắt lời con gái: Đáng lẽ mày phải nhảy vào buồng xem cửa có đóng hay không. Nếu mở thì mày phải chạy ra vườn sau. Nếu đóng thì mày chui xuống gầm giường, lôi cái thằng Sở Khanh ấy ra cho tao. Thế mới hết đường chối cãi. Chị quay sang tôi, giọng đầy bức xúc: Đấy, chú thấy không, hắn giữ con Lan ở lại để thằng mất dạy ấy chạy. Nghe con Lan kể mà tức máu. Tôi chạy lên nhà nó làm toáng lên. Thế là con ấy chạy ra kéo tôi vào nhà, vừa khóc vừa van xin tôi bớt nóng. Nó không ngủ với người ta thì thôi, làm gì mà phải van xin tôi. Đúng là cái giống gì không đâu. Tôi buồn bã ra về, lòng nặng trĩu. Chẳng lẽ chị Ngân, người chị mà cả đám chúng tôi từng rất kính trọng, thực sự lại như vậy hay sao? Sáng mùng 4 Tết, anh Lực về. Anh chị xuống chúc Tết mẹ tôi. Ngay chiều hôm đó, anh chị cười nói nhiều, khuôn mặt chị sáng ngời. Khi chị nhìn vào mắt tôi cảm nhận được sự thanh thản, như những đêm hè nhâm nhiu rượu quê cùng nhau. Anh Lực cầm chén rượu, chị Ngân đỡ một tay, cùng cụng chén với chúng tôi. Tôi uống cạn chén, cảm giác như lồng ngực đập dồn dập. Anh Lực uống gần hết chén, rồi trao phần còn lại cho vợ. Chị Ngân nhìn anh đắm đuối, rồi quay sang tôi cười nói: Chúc anh em nhà chú làm nên sự nghiệp. Anh đi nước ngoài chót lọt, chú chờ anh về lấy quà mừng đám cưới nhá. Tôi và anh Lực cười vang. Nhà mẹ tôi rộn ràng. Mẹ bê mâm cỗ lên, nhưng anh chị từ chối, bảo để sang chúc Tết nhà chị Cúc trước. Tôi hồi hộp thay cho anh chị. Lát sau tôi nhìn qua cửa sổ, thấy anh chị đã quay về. Chị lướt qua cửa sổ nhà tôi rất vội. Hai người đi bên nhau thật hạnh phúc. Nếu không nhìn lại, tôi sẽ không thể thấy khoảnh khắc khuôn mặt chị đầy nước mắt. Hôm tiễn anh Lực ra ga Hàng Cỏ, anh giải thích cho tôi nghe những gì đã xảy ra. Anh bảo: Vừa rồi mình phải chạy thủ tục đi Ba Lan, sau Tết mới xong, chạy cuông cả đít. Thế là đành ở lại Hà Nội. Thật là có lỗi với người mẹ đã khuất, có lỗi với Ngân. Mình về quê, tuy niềm vui đến với Ngân hơi muộn, nhưng là niềm vui có thật. Ngân của mình không bao giờ như thế đâu, cậu đừng tin. Nói riêng Bảo biết thôi, những giây phút âu yếm, cuồng nhiệt và đam mê trong tình cảm vợ chồng càng khiến mình thấy Ngân là người vợ tuyệt vời. Nếu không có sự thủy chung thương yêu, làm sao chúng mình có những giây phút ấy. Dợ ra đi, thương Ngân đến phát khóc đi được. Bảo có uy tín với chị Cúc, những dịp về quê, cậu khuyên giải chị ấy giúp mình. Hôm bọn mình xuống chúc Tết, chị Cúc cứ trùng tràng nói kháy những câu ác nghiệt khiến Ngân đau đớn. Anh thở dài nắm tay tôi: Phận làm em đành nén chịu. Có lẽ do chồng chị mất lâu, chị Cúc ở vậy nuôi con, bị xơ cứng trong tình cảm,
nên trở thành người hay đay nghiến đặt điều. Tôi lặng lẽ tiễn anh lên tàu, lòng đầy trăn trở. Tối đó mẹ con chị Cúc khóa cửa để xa nhà tôi. Khác với năm trước, lần này tôi thấy mẹ con chị vui lắm. Chị Cúc bảo đã gửi thư cho anh Lực mấy lá, kể chuyện Ngân ở nhà. Con Lan chen vào, giọng đanh đá. Giờ thì hết đường chối cãi rồi cậu ạ. Nó ghê gớm, quỷ quyệt lắm. Gặp ai cũng chào, cũng lấy lòng. Tự nhiên tôi thấy bực mình, dùng quyền thân tình mắng ngay con Lan. Cháu phải gọi là mợ, chứ sao lại gọi là nó. Dẫu có làm sao, cháu vẫn phải giữ lấy đạo. Còn là giáo viên, phải dạy học sinh của cháu nữa cơ mà. Con Lan cãi lại. Cháu từ rồi. Các cậu các dì nhà cháu đều từ hết. Chẳng còn tình nghĩa gì nữa đâu. Cậu ơi, gặp nhau ở trường mấy lần nó chào cháu cũng chẳng thèm trả lời nữa là. Nhức đầu quá. Ngày sáng hôm sau tôi lên nhà chị Ngân. Gặp chị tôi thấy chị thanh thản lạ lùng. Chị vui vẻ tíu tít, hỏi tôi chuyện đã đưa người yêu về chưa. Tôi không tìm thấy dấu hiệu nào cho thấy chị vừa trải qua một cuộc vật lộn cô đơn hay một lần vượt cạn. Chị chủ động trao đứa bé 3 tháng tuổi cho tôi ẵm. Nó ngủ im thiên thít. Chị bảo đây là thời gian nó ngủ nhiều để hình thành trí tuệ. Cũng may đi 1 năm anh gửi được ít quà xách tay qua người bạn về nước. Nếu không lương giáo viên, làm sao một nách nuôi nổi 3 đứa con. Chị cũng hỏi tôi xem thằng bé giống ai. Tôi thầm cảm ơn chị vì đã không đặt nặng vấn đề ấy. Sau khi đặt con ngủ, chị ra bản tiếp tôi. Lúc này giọng chị mới pha chút buồn buồn. Buồn thì cũng khổ tâm lắm chú ạ. Bây giờ phía bên anh Lực đều coi chị là hư hỏng, không ai đến với chị nữa. Chỉ còn mỗi ông nội cháu là thỉnh thoảng có ra. Dạ rồi ông cũng khóc. Ông thương chị và các cháu lắm, nhưng cũng chẳng biết làm sao. May có bên ngoại đỡ đần. Bao nhiêu tai họa đổ vào đầu chị, làm sao chị có thể thanh minh nổi. Đằng nào cũng cứ bị mang tiếng. Buồn thì được gì, chị cũng phải bỏ ngoài tai để cái thai không bị ảnh hưởng. Miễn anh và các chú biết là được. Tôi hỏi, thế thư anh viết về có kể chuyện gì không chị? Chị đáp, anh Lực tháng nữa là anh ấy về hẳn. Nghe chị sinh con trai thì anh mừng lắm. Anh viết thư buồn cười, bảo đi xem bói bên Tây, họ nói chị sẽ sinh con trai. Chị cười tiếp lời, Tây mà cũng xem bói hả chú? Chị nghĩ anh bịa ra để động viên chị thôi. Thư bên nội viết sang tố cáo chị ghê lắm. Nhưng anh bảo chuyện riêng vợ chồng chỉ có vợ chồng hiểu, nói ra thanh minh làm gì. Một buổi chiều muộn mùa đông, khi cả nhà đang ngồi quây quần bên bếp lửa, chị Cúc bắt đầu buông lời bóng gió. Ánh lửa bập bùng hắt lên khuôn mặt chị Cúc, khiến đôi mắt chị như sáng rực lên một cách đầy ẩn ý. Chị đưa mắt liếc nhìn anh Lực rồi thở dài, giọng đượm vẻ lo âu. Lực này, không biết dạo này cái Ngân đi đâu mà về muộn suốt thế. Nhà mình có chuyện gì cũng chả thấy mặt mũi nó đâu, cứ như người xa lạ ấy. Anh Lực ngẩng đầu lên, ánh mắt thoáng chút ngạc nhiên. Chị bảo sao? Ngân vẫn đi dạy rồi về chứ có đi đâu. Chị Cúc khẽ nhếch mép, đôi lông mày nhíu lại như đang suy nghĩ điều gì đó sâu xa. Chị nói giọng nhỏ nhẹ, nhưng đủ để mọi người trong nhà đều nghe thấy. Thì đi dạy học, nhưng mà hôm trước chị đi chợ về muộn, thấy cái Ngân đứng ở đầu làng với một người đàn ông trông cứ giống thằng Tùng ấy. Hai người nói chuyện với nhau một lúc rồi cười nói thân thiết lắm. Em xem có ổn không? Chứ chị thấy không ổn đâu. Mà chị cũng chẳng dám nói gì, chỉ sợ mình hiểu lầm. Không khí trong nhà như trùng xuống. Anh Lực im lặng, ánh mắt trở nên trầm tư. Chị Cúc nhìn anh rồi nói thêm như để nhấn mạnh. Thôi, chị cũng chỉ nói như vậy để em biết mà còn để ý. Mọi chuyện mình cần sự rõ ràng, cứ như thế này chị lo lắm. Những lời nói của chị Cúc như hạt giống gieo vào lòng anh Lực, nảy mầm thành sự nghi ngờ không thể xóa bỏ. Từ hôm đó anh Lực bắt đầu để ý hơn đến giờ giấc của chị Ngân. Mỗi lần chị về muộn, anh không hỏi, nhưng ánh mắt trở nên lạnh nhạt xa cách.
Chị Ngân cảm nhận rõ được sự thay đổi ấy, nhưng không biết bắt đầu từ đâu để giải thích. Miệng đời cay nghiệt không tha cho chị. Và từ những câu chuyện không đầu không đuôi, người ta đồn thổi thêm thắt, khiến cho cuộc sống của chị ngày càng thêm ngột ngạt, bí bách. Một buổi tối khi chị Ngân vừa bước vào nhà, còn chưa kịp cởi chiếc khăn quàng cổ, anh Lực đã lên tiếng, giọng lạnh như băng. Dạo này cô bận lắm nhỉ? Đi đâu mà giờ này mới về? Chị Ngân ngạc nhiên nhìn anh rồi nhẹ nhàng trả lời. Em vừa tan dậy rồi ghé qua nhà cô Hạnh bàn chút việc về lớp học. Trời lạnh nên về hơi muộn. Anh đợi cơm lâu không? Anh Lực cười nhạt, đôi mắt nhìn chằm chằm vào chị như muốn tìm kiếm điều gì đó. Cô không cần phải giải thích, tôi biết hết rồi. Cô tưởng tôi không biết cô đi đâu sao? Lúc nào cũng lấy cớ dạy học bàn việc. Cô nghĩ là tôi ngu à? Chị Ngân sững sờ, đôi mắt đỏ hoe, giọng run run. Anh nói vậy là sao? Anh không tin em nữa à? Em chỉ làm công việc của mình thôi, chẳng có gì khuất tất cả. Anh Lực đứng bật dậy, quăng chiếc ghế ra sau, giọng đanh thép. Cô còn dám nói không có gì à? Người làng người ta đã đồn ầm lên kia kìa. Cô đứng ở đầu làng với thằng nào đó, cười nói vui vẻ. Cô thử nghĩ xem, một người vợ đứng nói chuyện với một người đàn ông lạ mặt giữa đường làng vào buổi tối, cô xem có đúng mực hay không? Chị Ngân im lặng, nước mắt lăn dài trên má. Chị cố gắng kìm nén sự tủi thân, cố gắng giải thích. Anh nghe ai nói thế? Em chỉ gặp một người bạn cũ thôi. Anh ấy đến chơi và tiện đường em tiễn ra đầu làng thôi. Anh không tin em thì thôi, nhưng đừng vội nghe người ta đồn thổi rồi nghi ngờ em như vậy. Anh Lực không trả lời, quay lưng bước đi, giọng đầy khinh miệt. Thôi, cô đừng giải thích nữa. Cô tự xem lại mình đi, đừng để tôi phải nói thêm lần nữa. Từ hôm đó, không khí trong nhà trở nên nặng nề. Anh Lực càng ngày càng lạnh nhạt, xa cách. Những bữa cơm chung thưa dần, thay vào đó là những bữa ăn lặng lẽ, mỗi người một góc. Chị Ngân cố níu kéo, cố gắng nói chuyện để giải thích, nhưng chỉ nhận lại sự im lặng và ánh mắt đầy nghi ngờ của chồng. Mỗi lần chị muốn mở lời, anh Lực chỉ buông một câu ngắn gọn. Thôi, tôi không muốn nghe nữa đâu. Chị đau lòng, cảm thấy mình như bị đẩy ra khỏi cuộc sống của gia đình, dù vẫn sống trong cùng một mái nhà. Không gian vốn dĩ ấm áp, giờ trở nên lạnh lẽo xa lạ. Những ánh mắt nghi ngờ, những lời đồn thổi đã làm tan nát hạnh phúc của chị, khiến chị càng ngày càng trở nên lạc lõng, cô đơn. Đúng là như chị đoán, tôi về nhà được một lúc thì anh Lực từ nhà chị Cúc sang ngay. Anh bảo anh không công nhận đứa con trai vì theo anh, nó sinh thiếu tháng và lại giống người khác. Điều này khi về nước anh mới biết rõ hơn qua sự phân tích của chị Cúc và dân làng. Anh chị giờ không thể ngồi với nhau được nữa. Buổi sáng sương mù phủ kín con đường làng, gió lạnh thổi rít qua từng tán cây. Tôi bỏ ra một buổi sáng để đưa anh Lực trở về nhà chị Ngân, lòng nặng trĩu suy nghĩ. Những năm tháng yên bình của gia đình họ giờ chỉ còn lại sự rạn nứt không thể vá lành. Sự quay trở lại với hạnh phúc giữa họ không phải là mục đích của cuộc nói chuyện. Đây có lẽ là buổi nói chuyện đầu tiên và cũng là cuối cùng của ba chúng tôi. Anh Lực bình tĩnh mở đầu câu chuyện, giọng trầm trầm. Có Bảo ở đây làm chứng. Bây giờ nếu Ngân xin lỗi tôi chỉ một câu, tôi sẽ bỏ qua tất cả. Chúng ta sẽ chuyển ra Hà Nội sinh sống. Tôi hiểu rõ đây chỉ là một động tác giả của anh Lực, một thử thách mà anh biết chắc rằng chị Ngân sẽ không bao giờ chấp nhận. Một người phải hiểu vợ mình đến mức nào mới đưa ra một đề nghị mà biết chắc rằng người kia không bao giờ nhận nổi. Chị Ngân cũng chẳng phải dạng vừa. Giọng chị lạnh lùng đáp lại. Làm sao tôi còn tin được nữa? Anh Lực ra khỏi nhà trước, bước đi mà không ngoái đầu ngừng lại. Tôi mệt mỏi ngồi thêm một lát, như một quan tòa thất bại trong phiên tòa, không thể đưa ra phán quyết. Chị Ngân ngồi đối diện nhìn tôi rất lâu, nước mắt tràn ra rồi gục xuống bàn khóc nức nở. Đôi vai chị rung lên từng đợt, tiếng khóc như xé lỏng giữa không gian tĩnh lặng
của buổi sáng mùa đông. Năm đó trong một chuyến công tác về miền Trung, tôi ghé thăm nhà vài ngày. Vừa bước xuống xe, tôi gặp ngay chị Ngân đang đi xe đạp. Gọi tên tôi, chị dừng lại nói ngay: "Chị vừa vào tòa án huyện, chuẩn bị ly hôn, chắc em đã biết chuyện rồi hả?" Tôi không ngạc nhiên, bởi dù ở Hà Nội, mọi thứ diễn biến trong làng tôi đều nắm rõ. Tôi đặt túi đứng nói chuyện với chị ngay ở vệ đường. Chị bảo anh Lực vừa về nước đã được bên nội đón ngay về nhà chị Cúc. Chị kể khi còn ở nước ngoài, những bức thư từ nhà gửi sang làm trái tim anh bị tổn thương. Đầu óc anh mất dần khả năng xét đoán. Từ lúc đầu thư anh viết cho chị chỉ là sự trách cứ, rồi những bức thư sau anh nói trắng ra là sẽ chia tay. Anh không cho phép chị xúc phạm đến tình yêu thiêng liêng mà một người con trai nghèo khó như anh đã dành cho chị. Còn chị, quen nếp sống tự tin, chỗ dựa cuối cùng là ở anh cũng đột ngột mất nốt. Thành ra chị phải huy động hết sức mạnh của chính mình để giữ được thăng bằng. Đó là sự bùng lên tột đỉnh của lòng tự trọng đã bị tổn thương. 2 năm sau, tôi được mời về quê dự lễ khánh thành trường cấp 2 của xã. Vừa về tới ngõ, thầy Quảng đã tìm đến tôi. Thầy là hiệu trưởng trường cấp 2, cũng là người dạy văn cho tôi suốt những năm học ở trường làng. Gương mặt thầy hiện rõ sự lo âu khi thầy thông báo một tin bất ngờ. Chị Ngân mang theo 3 đứa con nhỏ bỏ nhà đi mất tích đã mấy tháng nay. Không ai biết chị đi đâu và bao giờ về. Khi bố chị không thấy các cháu vào, ông ra tìm thì thấy cửa nhà đã khóa, nền giếng đã khô. Ông phá cửa vào, thấy nhà lạnh tanh. Ngân để lại mấy chữ trên bàn, viết nắn nót: "Vĩnh biệt thầy, con bất hiếu, con không thể trở về được nữa. Xin thầy mẹ tha tội cho con." Thầy Quảng nói giọng pha chút ân hận: Tôi không tin cô giáo Ngân của tôi có chuyện như dân làng ta đồn đại. Nhưng để bảo vệ nhân viên của mình, tôi không biết bắt đầu từ đâu. Thậm chí có đôi lúc tôi cũng thoáng chút nghi ngờ. Nhưng để tìm hiểu đến tận cùng, quả thực tôi bất lực. Trước khi Ngân bỏ đi, chị bị một học sinh lớp 9 xúc phạm ngay trên giờ lớp học. Cậu bé không thuộc bài, bị chị phê bình. Nó phản công bằng cách vẽ lên bảng hình 2 người đang ôm nhau và chú thích bên dưới là Tùng, Ngân. Ngân đứng sững lặng lẽ lau bảng, không tra hỏi bài cả lớp mà tiếp tục giảng bài. Giọng chị lạc đi, cả lớp sợ sệt im phăng phắc. Sau hôm đó chị xin nghỉ mấy ngày. Tôi nhìn thầy Quảng, trong lòng không khỏi chua xót. Những lời đồn thổi, những ánh mắt nghi ngờ, những câu chuyện thêu dệt không có điểm dừng đã đẩy chị Ngân đến bước đường cùng. Gia đình bên chồng, đặc biệt là chị Cúc, chị dâu của anh Lực, cũng không ngừng bày đặt điều châm chọc chị Ngân. Những lần về làng thưa thớt hơn, nhưng tôi vẫn nghe được tin tức về chị. Bố mẹ chị lần lượt qua đời. Trước khi mất vẫn thường xuyên chăm sóc căn nhà của chị. Anh Lực từ lâu cũng không về làng, không một dòng thư, không một tin tức. Mấy người làng đi nước ngoài về bảo anh vẫn sống ở Tây, sống khắc khổ một mình. Một buổi sáng lạnh lẽo, dân làng phát hiện một bà lão nằm chết ngay gần sát cổng làng. Bà cụ chết sau một đêm mưa phùn gió sét tê buốt. Bà gầy gò, dáng cao, mặt mũi vàng vọt. Không chờ nhà chức trách đến khám nghiệm, dân làng đã nhờ xã làm một quan tài bằng gỗ sấu để chôn cất bà. Nghe nói ngôi mộ của bà sau này có người đến nhận. Một buổi trưa yên ắng, có một chiếc xe con chở 4-5 người sang trọng đến viếng mộ. Sau đó họ vào ủy ban xã làm việc gì đó. Chủ tịch xã gặp tôi, trao cho tôi một bức thư đã dán kín, nói rằng trong đoàn có một người phụ nữ lớn tuổi muốn tìm gặp địa chỉ của tôi ở Hà Nội, nhưng không biết. Tôi run run bóc thư, đọc từng chữ. Trời ơi, thư của Ngọc, con cả của chị Ngân. Nội dung chỉ vẻn vẹn vài dòng. Chúng cháu về làng nhưng không còn ai là người thân. Từ năm 1962, mẹ đưa chúng cháu lên sống ở Lai Châu. Ở vậy một mình nuôi chúng cháu trưởng thành. Khi bị ốm nặng,
mẹ bỏ trốn tìm về làng. Khi về đến quê thì đã muộn, cháu và các em muốn chuyển về sống ở quê với mẹ. Mẹ cháu thường bảo, thế nào rồi bố cháu cũng tìm về. Nhờ chú nói với xã giúp đỡ để cháu thực hiện được nguyện vọng của mẹ cháu, chú nhá. Tôi gấp lá thư lại, lòng quặn thắt. Những kỷ niệm xưa cũ, những ngày tháng êm đềm bên chị Ngân, anh Lực hiện về như thước phim quay chậm. Ngôi làng này, những con người này, những mảnh đời gian truân, chẳng ai có thể dễ dàng quay trở lại với hạnh phúc như trước kia được nữa. Quý vị thân mến, câu chuyện miệng đời kể về cuộc sống đầy sóng gió của chị Ngân, một giáo viên cấp 2 sống tại một ngôi làng nhỏ. Sau nhiều năm xa cách, nhân vật tôi trở về làng và được nghe những lời đồn đại về chị Ngân có mối quan hệ ngoại tình với anh Tùng, một người đàn ông hàng xóm. Những lời đồn đại này khiến cuộc sống của chị Ngân trở nên đầy rạn nứt. Cuối cùng chị quyết định rời bỏ làng cùng 3 đứa con, sống một cuộc đời lặng lẽ và cô đơn. Câu chuyện kết thúc khi người con cả của chị Ngân quay về ngôi làng cũ, mang theo bức thư nhờ cậy giúp đỡ để thực hiện nguyện vọng của mẹ là được trở về quê hương. Quý vị thân mến, câu chuyện được viết theo phong cách hiện thực, pha lẫn cảm xúc hoài niệm với những miêu tả chi tiết về cuộc sống làng quê, tâm lý và tình cảm của các nhân vật. Giọng văn chậm rãi, sâu lắng, mang đến cho người đọc cảm giác vừa thương cảm, vừa cay đắng cho số phận của chị Ngân, một người phải chịu đựng những lời đồn đại và sự cô lập của xã hội. Người ta vẫn thường nói, miệng đời là thứ khó tránh nhất, và câu chuyện của chị Ngân đã cho chúng ta thấy rõ điều đó. Những lời đồn đại vô căn cứ, những ác ý từ những người xung quanh không chỉ phá nát cuộc sống của chị, mà còn đẩy chị vào con đường cùng để không thể quay đầu. Cuối cùng chị đã phải rời bỏ quê hương, mang theo những đứa con và nỗi đau vô hạn. Câu chuyện là lời cảnh tỉnh cho mỗi chúng ta về sức mạnh của lời nói. Đôi khi những lời nói tưởng chừng như vô thưởng, vô phạt lại có thể gây ra những tổn thương sâu sắc cho người khác, thậm chí làm thay đổi cả cuộc đời họ. Hãy cẩn trọng với lời nói, hãy biết thông cảm và thấu hiểu trước khi đưa ra những phán xét. Đừng để miệng đời trở thành lưỡi dao, cắt đứt đi tình người, tình thân và cả những hạnh phúc vốn dĩ bình dị của những người xung quanh. Quý vị thân mến, người ta thường nói cuộc đời mỗi con người như một ngọn cỏ mềm yếu trước bão giông, có thể bị thổi ngã nhưng không bao giờ mất đi sức sống mãnh liệt để vươn lên sau những khó khăn. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Tình yêu và lòng trắc ẩn. Câu chuyện được chuyển thể từ truyện ngắn Những cọng cỏ của tác giả Trần Ngọc Dương. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Chúng mình cũng chỉ là 2 cọng cỏ, nhưng nếu có nhiều cọng cỏ đan xen vào nhau sẽ làm nên một miền cỏ xanh bát ngát. Tôi quan sát thật kỹ người hướng dẫn viên du lịch Hồng Kông, rồi lật mặt sau của tờ hành trình tuyến đi cầm bút ký họa. Công việc hoàn tất, tôi giơ bức vẽ ra say sưa ngắm thành quả của mình và ghi thêm 2 chữ Lệ Lệ vào dưới bức tranh. Dòng hồi tưởng trong tôi chấm dứt khi người ngồi cạnh lên tiếng: Trưởng đoàn tài thật, vẽ cô Lợi Lợi giống hệt. Người hướng dẫn viên ngơ ngác hỏi: Chú vẽ Lợi Lợi thật hay sao? À, trông cháu rất giống một người bạn của tôi. Cho Lợi Lợi xem với. Cầm bức kế họa, người hướng dẫn viên thốt lên: Ôi, giống mẹ cháu quá. Mà sao chú lại đề tên mẹ cháu vào bức tranh? Tôi giật mình hoảng hốt. Cháu nói lại xem nào. Mẹ Lệ Lệ trước đây cũng ở Việt Nam, đã từng làm công nhân ở mỏ than. Mà bố cháu là người Kinh đấy. Tôi tái mặt, cố gắng giữ bình tĩnh, bám chặt lấy tay ghế. Nhìn thấy dáng vẻ của tôi, Lợi Lợi lo lắng: Chú có sao không? Ngược dòng ký ức, năm tôi được công ty nhận vào làm việc, cùng học an toàn vào mỏ với tôi đợt đấy, có một cô bé người Hoa mới 17 tuổi mang tên Lệ Lệ. Tôi theo nghề lái máy ủi, còn Lệ Lệ được phân công phục vụ tại bếp ăn trên công trường.
Nhà Lệ Lệ ở kế bên khu vườn của gia đình tôi. Hàng ngày đi làm, chúng tôi phải qua một cái miếu cổ được xây dựng từ bao giờ chẳng ai biết. Cây đa cổ thụ ở cửa miếu có tới vài trăm tuổi, tán rộng sum xuê. Ngày đẹp trời, tia nắng chẳng rơi được xuống đất, còn ánh trăng rằm đọng lại nơi tán lá trên cao. Đêm đến từng đàn dơi kéo về tranh ăn, làm quả chín rụng lộp bộp như có người trêu ném. Cô bé thì thào, đi ga 1 phải dậy từ 4 giờ sáng, sợ. Ca 2 xe về đến phố giữa khuya, còn hôm làm ban đêm, Lệ Lệ phải rời nhà từ chập tối. Em thanh minh với tôi, miếu có ma đấy. Có lần em bảo anh đưa tay cho Lệ Lệ cầm nhờ một tí. Sao phải vậy? Thì cho đỡ run. Thấy thế hàng ngày đi làm tôi đều ghé qua gọi Lệ Lệ. Đường dốc hẹp, em nép hẳn vào tôi, bước chân líu xíu. Nhiều lần xuống đến phố, Lệ Lệ vẫn bám chặt chẳng chịu rời. Chẳng biết có phải tại tuổi trẻ trôi qua nơi chiến trường, hay do tôi không được sống vô tư những năm tháng đó, để bây giờ gặp điều kiện hoàn cảnh thích hợp, cách xử sự của người mới lớn trỗi dậy. Tôi ngố như một chàng trai 17 không có người chỉ bảo. Đi làm trên mỏ, tôi trở thành trung tâm để mọi người bàn tán. Trong công việc tôi cố gắng hoàn thành, chẳng để ai phải chê trách. Dỗi dãi lại chúi đầu vào những quyển sách tự ôn văn hóa, chờ dịp xin đi thi đại học, hay dở sổ tay ký họa những cảnh vật yêu thích, không bao giờ bàn luận hoặc tham gia chơi đùa với cánh thanh niên trong phân xưởng. Luôn có vẻ mặt nghiêm nghị như một ông già, tự tạo một ốc đạo cho riêng mình. Các bác công nhân trong đơn vị thương anh bộ đội mới trở về, không có bạn gái ra sức mai mối, có người chân tình. Mày làm con rể tao đi, nhà này những 4 đứa thoải mái cho chọn. Thời gian sau, đoàn thanh niên phân xưởng tổ chức đại hội. Mặc dù đã tìm mọi cớ từ chối, tôi vẫn được bầu vào ban chấp hành với cương vị bí thư. Từ đó tôi thường xuyên phải tham gia các hoạt động của đơn vị. Một lần kiểm tra công tác an toàn của một tổ máy ngoài bãi thải, xe đông phải ưu tiên cho các bậc cao niên trong đoàn. Tôi túc tắc đi bộ về văn phòng phân xưởng. Hôm trước trời mưa, mặt đường còn nhiều vũng nước to. Thấy tôi tần ngần định tháo đôi giày vải để lội, hai cô công nhân giải đường bịt kín mặt. Có tiếng là đáo đệ nhất mỏ lên tiếng. Tụt làm gì? Cứ leo lên cái băng ca này, bọn em sẽ giúp anh vượt qua vũng nước. Anh đừng có ngại, có một tí thôi mà. Tôi từ chối khéo. Thôi, mình trông thế nhưng nặng ký lắm đấy. Bí thư không thấy cảnh hôm thao diễn, bọn này khiêng băng ca đất hơn 70 cân chạy hay sao? Chúng em đều có ủng bảo hộ, anh lại mang giày vải, cởi ra đeo vào bất tiện lắm. Thấy tôi vẫn lắc đầu, một cô kéo áo nói, anh này khách sáo quá đấy. Nhỡ dưới vũng bùn nước này có mảnh sắt, dây cáp thép hàn gì, đi chân không chẳng may dẫm phải thì nguy hiểm lắm, dễ chuyển sang bệnh uốn ván như chơi ấy. Cô còn lại thì ngân nga, vậy thì khổ em quá mất rồi bí thư ơi. Một phần tôi muốn chứng tỏ mình cũng biết đùa, không sống cách biệt như mọi người vẫn tưởng bấy lâu nay. Phần khác để xem các ả thị màu này giờ trò gì. Bèn ngồi lên cái băng ca chuyên dùng khiêng đất đá dài đường mỏ. Đến giữa vũng nước, Nhạc thấy họ nhìn nhau, nghiêng một bên định làm động tác hắt xuống. Tôi vội vàng quàng tay ôm chặt lấy cổ hai người, đánh đu lên tự nhủ, nếu như mình ướt, các em cũng chẳng được khô. Thấy mưu đồ bị bại lộ, họ cười ầm lên khiêng tôi vào bờ, vừa đi vừa chống chế. Giạt chết thế, mới thử một tẹo đã run. Hôm chủ nhật lễ kết nạp đoàn viên mới, mọi thủ tục được tôi thực hiện theo đúng bài bản quy trình, trong không khí trang nghiêm. Nhưng đến lúc gắn huy hiệu, có một việc làm tôi lúng túng, mặt mũi đỏ bừng, chân tay luống cuống. Rất may đó là người cuối cùng của buổi lễ, và cũng chỉ có tôi với một kẻ trong cuộc mới biết rõ lý do. Nguyên nhân làm tôi mất thế chủ động chính là Lệ Lệ. Tại lúc cài huy hiệu đoàn cho em, tôi đã chạm phải trái đào tiên. Bây giờ tôi đã tự hỏi, tại sao Lệ Lệ chỉ mặc một cái áo sơ mi mỏng? Sau này khi đã là của nhau, có lần tôi chê em, đẹp như thế này mà hôm ấy làm anh tí ngất. Lệ Lệ xấu hổ ôm chặt lấy tôi thanh minh, tại bữa đó em chỉ có mỗi một cái áo con, trời lại đổ mưa, giặt phơi mãi chẳng khô. Hôm đoàn thanh niên của đơn vị kết hợp cùng chuyên môn đảm nhận công việc tu bổ hệ thống thoát nước từ khai trường chảy xuyên qua lòng núi, Lệ Lệ được cử mang cơm phục vụ. Lúc mọi người dùng xong bữa, thấy tôi giúp Lệ Lệ thu dọn, bác đốc công bảo,
Thôi, anh thay mặt chúng tôi đưa cô ấy về tận nhà ăn, xong không phải quay vào nữa, bọn này làm thêm tí nữa là hoàn tất. Đến ngã ba của hệ thống cống, tôi chỉ cho Lệ Lệ cái ngách bên cạnh. Từ đây đi ngược vào bên trong khoảng 30 mét, có 2 vòi nước nóng lạnh chảy ra từ lòng đất. Kể cũng lạ, mọi nguồn nước ở đây đều bị nhiễm axit không dùng được, riêng chỗ ấy nước lại trong vắt, ngọt lừ. Em rủ tôi: mình đi lấy mang vào cho mọi người, lúc nãy em thấy chẳng còn nước uống. Ôi không cần đâu, họ về luôn đấy mà. Lệ Lệ cũng đang khát. Đến nơi em hồn nhiên: nước này mà tắm thì thích nhỉ, anh ngồi đây canh chừng, đợi Lệ Lệ tí nha. Tôi chiều theo ý em, cái cống bê tông đúc tạo thành một ống thông gió mát rượi. Tôi ngả lưng ngủ thiếp đi lúc nào chẳng hay. Một lúc lâu sau Lệ Lệ lay tôi dậy: về thôi, đến giờ tan tầm rồi. Trở lại ngã ba cống, tôi giật mình hoảng hốt. Ở nhánh cống bên kia nước đang cuồn cuộn chảy, những tảng đá bị lũ cuốn nhảy chồm chồm va vào cả nóc cống tạo ra âm thanh ghê rợn. Sẽ chẳng có gì tồn tại được trong dòng thác lũ hung hăng kia. Đã xảy ra một trận mưa rào. Lúc chúng tôi ngơi nghỉ, 2 đứa không được thông báo vì những người cùng làm cho rằng chúng tôi đã ra ngoài. Cống được khơi thông khi công việc hoàn tất. Nước từ các nơi dồn vào, vô tình tạo ra một dòng lũ cục bộ. Tôi cho Lệ Lệ hay mức độ nguy hiểm mà chúng tôi đang gặp phải. Mình phải ngồi đây chờ nước rút. Lệ Lệ băn khoăn: anh xem, nước dâng nhanh quá, nếu cống bên ấy tắc, nước đẩy ứ lên, sẽ chẳng còn không khí để thở. Và ở đây... Chưa nói hết câu em nép vào ngực tôi thút thít: tại Lệ Lệ nên chúng mình mới gặp cảnh này. Thấy em lo lắng, tôi cố gắng an ủi: Lệ Lệ đừng sợ, cống bên ấy có độ dốc khá lớn, chiều dài ngắn, miệng lại đổ ngay ra mép tầng, nước thoát nhanh lắm, không sao đâu. Bất chợt em ghì chặt lấy tôi: bất cứ ra nào chúng mình cũng đừng rời nhau, nếu bị lũ cuốn 2 đứa mình cứ cuộn vào làm một. Có anh bên cạnh, Lệ Lệ không sợ đâu. Chẳng may có chết... Không để Lệ Lệ nói hết câu, tôi vội cắt ngang lời em bằng một cái hôn. Lệ Lệ đáp lại cuồng nhiệt. Chúng tôi đã dâng hiến cho nhau những gì đẹp đẽ nhất thuộc về bản thân mỗi người, không nghĩ tới những hậu quả tồi tệ nhất có thể xảy ra. Thời gian trôi qua, mực nước trong cống trở lại bình thường. Khi thấy ánh đèn lò lấp loáng, tiếng người nói xôn xao và ai đó thút thít khóc phía bên ngoài, chúng tôi vội vã rời nhau mặc quần áo. Mọi người trong đơn vị đang chia nhau đổ xô tìm 2 đứa, toán ra tận cửa biển. Tốp đi dọc 2 bên bờ suối, bới từng gốc cây, bụi cỏ. Số đông tìm đến miệng cống, chờ nước rút. Ai cũng đinh ninh tai nạn đáng tiếc đã xảy ra. Tôi phải lên trường xin chuyển hình thức học đại học. Thôi thì chẳng được thoát ly hẳn, mình sẽ xin theo các lớp tại trước vậy. Mà như thế hóa lại hay, chúng tôi không phải xa nhau. Tôi bàn với Lệ Lệ sau sẽ đính hôn. Khi về sẽ đi đăng ký và thống nhất ngày làm đám cưới. Lệ Lệ bảo cưới xong mình sẽ nghỉ 2 phép liền để đi chơi. Nhưng tuần sau, khi từ trường quay trở lại, tôi không còn gặp Lệ Lệ nữa. Lúc rảnh rỗi tôi thường tìm đến đồi cỏ. Mới hôm nào em ngồi làm mẫu vẽ. Tại đấy có lần Lệ Lệ thủ thỉ: người ta thường ví đàn ông như cây tùng, cây bách, còn phụ nữ giống loài liễu rủ ven hồ. Riêng em chỉ muốn được làm một cọng cỏ. Tôi ngạc nhiên hỏi lại: sao vậy? Cây cổ thụ nào cũng có thể bị gió bão bẻ gãy, bật nhổ rễ, riêng loài cỏ chỉ có nằm rạp xuống lúc trời đất bình yên, lại ngóc dậy với sức sống mãnh liệt. Tôi đùa: nếu vậy anh cũng xin làm một cọng cỏ. Lệ Lệ vẫn say sưa: thì trong tự nhiên, công nhân như anh em mình cũng chỉ là 2 cọng cỏ, nhưng nếu có nhiều cọng cỏ đan xen vào nhau sẽ làm nên một miền cỏ xanh bát ngát. Tôi nhìn em tủm tỉm: còn chúng mình nếu kết vào nhau sẽ tạo nên những cọng cỏ xinh xinh đấy. Mà này, em muốn có bao nhiêu cọng cỏ con? Em úp mặt vào ngực tôi xấu hổ. Anh cứ trêu Lệ Lệ. Vậy mà giờ đây em giống như một ngọn cỏ trên thảo nguyên bị tách khỏi đất sống, mặc bão táp cuốn vào sa mạc cát mênh mông. Cho mãi tới khi gặp lại nhau tôi mới hay, vào những ngày nạn trốn ra nước ngoài tràn đến quê tôi như một cơn lốc. Trong một lần đưa một đứa bạn xuống tàu vượt biên, em đã bị một nhóm những người có mặt túm trói, nhét rẻ vào mồm, đưa xuống khoang. Con tàu nổ máy, nhổ neo, lầm lũi đi trong biển sương mù mênh mông. Ra đến phao số 0, họ mới thả em ra, nói lời xin lỗi. Mọi người sợ nếu để Lệ Lệ rời bến sẽ bị lộ.
cuộc chạy trốn sẽ không thành. Chuyến đi chót lọt, con tàu cập bến Hồng Kông, Lệ Lệ ra khỏi trại các thuyền viên do có người nhà bảo lãnh. Bố cô sang trước đã liên lạc được với gia đình. Ông được hưởng một phần gia tài của người thân đang sinh sống tại đây. Lệ Lệ lặng lẽ thăm dò định tìm cách quay trở lại Việt Nam. Đúng lúc đó cô lăn ra ốm. Ở bệnh viện, Lệ Lệ biết mình mang thai, dự định trở về Việt Nam đành gác lại. Các trại tập trung đầy ứ những thuyền viên từ Việt Nam sang. Nhiều người cho Lệ Lệ biết khi chiến tranh biên giới Tây Nam nổ ra, người chồng chưa cưới của cô nhận được lệnh tái ngũ và đã nằm lại đâu đó trên mảnh đất Angkor. Hồng Kông được trả lại cho Trung Quốc với số cổ phần kế thừa. Lệ Lệ nằm trong hội đồng quản trị của hãng du lịch này. Để làm tốt công việc, ngoài việc đã tốt nghiệp đại học chuyên ngành, mẹ Lệ Lệ còn dự kiến cho Lợi Lợi sang Hà Nội theo học tiếng Việt. Việc Lợi Lợi tham gia hướng dẫn những chuyến tham quan cũng nằm trong kế hoạch đào tạo của mẹ, muốn con mình hiểu biết, nắm bắt dần công việc của hãng. Thời gian sau tôi nhận được lệnh tái ngũ. Trước sự thảm khốc kinh hoàng của chiến tranh, tôi không có nhiều thời gian để nghĩ về Lệ Lệ. Trong một lần truy kích địch, tôi phát hiện có đứa bé bị thương nằm bên đường. Cách đó không xa là một tên lính Pol Pot đã tắt thở, trong tay còn cầm chặt quả lựu đạn mỏ vịt. Tôi tiến tới bế em, bất chợt một tiếng bép vang lên, trái lựu đạn rời khỏi tay tên lính. Tôi vội vã ôm em bé lăn ra đất. Đồng đội và những người dân bạn nức nở khi nhìn thấy tôi nằm trên đứa nhỏ với thân hình thủng loang lổ. Đất nước Campuchia được hồi sinh từ cánh đồng chết khổng lồ, nhưng tôi phải trở về nước với tiêu chuẩn đặc biệt, chế độ của một thương binh mà các thầy thuốc phải quan tâm với tất cả các giờ trong ngày. Thời gian nằm điều trị tôi không còn nhớ nổi mình là ai, trong đầu luôn có một làn sương mù đặc quánh bao phủ. Chiều chiều tôi thường trốn viện, một mình ra bãi cỏ kế bên nằm ngó về phía chân trời xa xa. Chỉ có một người duy nhất dỗ được tôi trở lại phòng, đó là Mai Hà, bác sĩ mới tốt nghiệp, người sau này trở thành một nửa cuộc đời tôi. Một lần anh em thương binh trong viện được xem biểu diễn văn nghệ, đến nửa chừng tôi lẹn đi chơi. Tan cuộc cả viện nháo nhào khi tôi vắng mặt. Mặc dù hôm đó chẳng phải phiên trực của Mai Hà, em vẫn tham gia vào tốp người tìm kiếm. Mai Hà lặng lẽ ra bãi cỏ quen thuộc. Em đã tìm thấy tôi nằm dưới bầu trời vằng vặc ánh trăng. Mai Hà nói mãi, tôi cũng chẳng chịu về. Tôi lắc đầu. Sẽ chờ nhặt bằng được một vì sao rơi làm quà tặng bác sĩ. Mai Hà nài nỉ, rồi nghiêm túc kéo tay bắt tôi đứng dậy. Tôi bướng bỉnh giằng ra, mái tóc mới gội còn sũng nước của em quệt vào mặt làm tôi chợt tỉnh. Tôi ngoan ngoãn đồng ý theo em trở về phòng điều trị. Lúc đứng lên hai chân bị chuột rút tê cứng. Thấy tôi loạng choạng, Mai Hà vội ôm đỡ cho khỏi ngã. Ban đầu tôi còn ngượng, sau tì hẳn vào người em cố gắng đứng dậy. Hàng cúc bấm áo Mai Hà bật tung, em không mặc đồ lót trong. Dưới ánh trăng khuôn ngực trắng ngần của Mai Hà hiện ra trước mắt. Tôi bàng hoàng vội vã rời em. Cái cảm giác ngày nào với Lệ Lệ trỗi dậy, những ký ức xa xưa xuất hiện trở lại. Tôi đã nhớ ra mình là ai. Tối đó tôi đã kể cho Mai Hà nghe câu chuyện về cuộc đời của mình, kể một cách thành thật, từ chi tiết nhỏ nhất. Thật kỳ lạ, càng nói tôi càng tỉnh. Chính Mai Hà đã giúp tôi trở lại chính mình. Thời gian sau lễ cưới của chúng tôi được tổ chức, rồi em theo tôi về sinh sống trên cái thành phố vùng than nằm bên bờ vịnh Hạ Long xinh đẹp. Đứa con gái yêu quý ngày nào còn bé tí, thường được tôi cho ngồi lên vai công kênh đi chơi, giờ đã chuẩn bị thi tốt nghiệp đại học. Chẳng biết việc tôi có ý định để cho 4 người phụ nữ gặp nhau có nên hay không, nhưng khi những người trong cuộc biết rõ mọi chuyện, họ đều nhất trí quan điểm. Toàn gia đình sẽ quy tụ và buộc tôi phải tuân theo. Quý vị thân mến, những cọng cỏ không chỉ là câu chuyện về tình yêu, mà còn là một bức tranh chân thực về sức mạnh của lòng người. Đôi khi sự bình dị và yếu mềm lại chính là điều mạnh mẽ nhất mà con người có thể nắm giữ. Giữa những khó khăn, thử thách và cả những mất mát, con người vẫn có thể đứng lên, vẫn có thể tìm thấy sự sống và niềm hy vọng như những cọng cỏ xanh mướt vươn mình lên sau cơn mưa. Đó là sức mạnh của tình yêu và lòng trắc ẩn, là lời nhắc nhở để chúng ta luôn nhớ rằng dù cuộc đời có bao nhiêu biến động, chỉ cần ta còn yêu thương, ta sẽ còn một lý do để bước tiếp
và tạo nên những điều kỳ diệu cho chính mình và những người đã yêu thương bên ta. Quý vị thân mến,